Chào mọi người, khi nhắc đến Metin-Build Archway Red Dragonic, đa số mọi người sẽ nhớ ngay đến Playunit và 3 thanh neo Calipix sau lưng, biến Archway Backbem thành một chiến binh mang dáng dấp rồng cực kỳ hầm hố. Mình đồng ý quan điểm trên, nhưng theo mình, Dragonic còn đáng nhớ vì sở hữu mức giá 39.600 yên, thuộc hàng cao nhất của dòng Metin-Build vào thời điểm ra mắt, và từ đó trở đi, những mẫu Metin-Build có giá ngày càng cao cũng xuất hiện nhiều hơn. Vậy với mức giá gần 40.000 yên như vậy, Dragonic có thực sự đáng tiền? Hôm nay mình sẽ cùng mọi người mổ xẻ em nó từ màu sơn, biên độ cử động cho đến kho vũ khí đồ sộ, để xem vì sao nhiều người vẫn xem đây là một trong những mẫu Metin-Build Archway Red hoành tráng nhất. Đến nay, Bandai đã phát hành 5 phiên bản Metin-Build Archway Red. Mình may mắn vì đã sở hữu được 4 phiên bản. Tháng 8 năm 2022, Metin-Build Archway Red Dragonic chính thức đến tay người hâm mộ trên toàn thế giới. Điểm đặc biệt mẫu này là vẫn do Junichi Akasu, cha đẻ của thiết kế Archway, trực tiếp tham gia phát triển. Ngoài ra, Bandai cũng nâng cấp phần khung chân với nhiều chi tiết hợp kim, die-cast hơn, nhằm tăng độ cứng và khả năng chịu tải so với các phiên bản Red Rem đời trước. Nhưng theo trải nghiệm của mình, độ cứng ấy vẫn chưa thực sự như kỳ vọng. Vì sao lại như vậy? Mời mọi người xem tiếp nha. Mặt sau của hộp được Bandai thiết kế khá dày đặc với hàng loạt hình ảnh tạo dáng của Archway Red Dragonic. Các cấu hình của Playunit và Neo Calipix được minh họa rõ ràng, giúp người chơi dễ hình dung khả năng biến hóa của mẫu. Bên trong hộp gồm 2 khay nhựa lớn, 2 khay nhựa nhỏ và một hộp mút bảo vệ riêng cho phần thân chính. Khay nhựa đầu tiên chứa toàn bộ 3 thanh neo Calipix, 2 giáp tăng cường ở chân, một giáp váy sau. Khay 2 gồm 2 thanh katana, 2 giá đỡ kiếm, các cặp bàn tay thay thế, hiệu ứng beam và một phần light unit kèm 3 bắt mở rộng. Khay thứ 3 gồm 2 bộ chuyển đổi, một bát light unit, bộ giá trưng bày, 2 giá đỡ trong suốt và một bát nhựa trong màu xanh lá, dùng để đỡ mũi Calipix, hạn chế gãy đầu mũi khi trưng bày lâu dài. Khay nhựa cuối cùng là nơi chứa các phụ kiện gồm khiên, beam rifle, 2 chu beam saber và đế trưng bày. Thử thách nhỏ cho mọi người nha. Sau khi xem hết phần phụ kiện, mọi người có phát hiện Archway Red Dragonic đang thiếu món phụ kiện nào mà hầu hết các phiên bản Archway đều có không? Mình sẽ bật mí câu trả lời ở phần kết video nha. Archway Red vốn đã nổi bật với tông màu trắng đỏ kết hợp xám ở phần bụng. Riêng trên Red Dragonic, phần giáp gối được phối nền đen, trở thành một chi tiết dễ nhận thấy so với các phiên bản Archway Red Rem khác. Phần khung kim loại ở khung xương, vĩ tay và trước ngực được sơn đỏ tươi, kết hợp với lượng đề can vừa phải, tạo điểm nhấn bắt mắt mà không gây cảm giác rối. Vía phim ở trạng thái bình thường cũng được cất riêng ở trong hộp mút, và 8 bát rời cũng được giữ trong hộp mút. Ngoài ve phim tiêu chuẩn, hãng còn tặng kèm thêm một ve phim nâng cấp để người chơi có thêm lựa chọn khi trưng bày. Trước tiên là gắn ve phim tiêu chuẩn trước ha. Cách gắn tương tự như mẫu Archway Red Rem Project Archway. Phần ve phim ở mang tay có thể điều chỉnh ở 2 vị trí, ngã ra sau như trong khung hình hoặc xoay ra phía trước tùy theo sở thích người chơi. Theo mình, để ve phim mang tay hướng ra phía trước nhìn đẹp và hầm hố hơn, nhưng mình vẫn ưu tiên để ra phía sau, vì lỡ em nó có ngã ra trước về phía trước thì 2 chiếc ve phim này có thể là nạn nhân đầu tiên. Tất nhiên đây chỉ là suy đoán của mình thôi, chưa có gì khẳng định cả. Còn đây là ve phim đặc biệt, chỉ cần thay vào thôi là tổng thể của Dragonic trông oách hơn hẳn. Về biên độ, phần giáp trên có thể tách rời, giáp vai có thể điều chỉnh nhưng không nhiều do vướng khớp vai. Còn giáp vai trước thì mở lên nên sẽ giúp cánh tay cử động linh hoạt hơn. Đến khi làm review, mình mới phát hiện ra tay trái bị lỗi, trong khi tay phải xoay rất mượt thì tay còn lại gần như là không xoay được nhiều. Mình có thử bẻ nhẹ nhưng khớp quá cứng nên đành chịu. Khớp háng có độ rơi nhẹ, dù đây là lần thứ 2 mình đụng vào. Chắc đây được xem là tính năng chứ không phải là lỗi ha. Đây là cú sạc chân khá hạn chế. Giáp váy trước có thể mở lên, giúp tăng biên độ để chân lá cao hơn.
Khớp gối vận hành mượt mà, tuy nhiên chỉ gập được khoảng 45 độ. Lúc gập gối, giáp đôi gối cũng dịch chuyển theo để tránh bị cấn. Giáp gáy sau mở lên tương tự như giáp gáy trước. Biên độ ngã chân ra sau không nhiều, nhưng vẫn đủ xài. Ở phần ghép gối thì một bên ổn, một bên bị rơi nhẹ. Bộ sản phẩm được trang bị đầy đủ cặp kiếm katana chí danh của Achai Prem. Mỗi thanh kiếm gồm 3 phần, chỉ cần lắp đại hoàn chỉnh và có thể tra vào vỏ kiếm. Thanh katana với phần lưỡi mạ bạc, cổ kiếm, chuôi kiếm mạ vàng. Hai vỏ kiếm được phân biệt bằng hai tông màu đỏ và đen, giúp dễ nhận biết cũng như tăng điểm nhấn cho tổng thể. Cặp kiếm được treo ở hai bên hông chân thông qua cặp giá đỡ chuyên dụng. Ở phiên bản này, giá đỡ được làm dày hơn do gộp hai bát thành một khối. Cặp katana gắn ở hông chân và người chơi có thể linh hoạt tùy chỉnh cách treo theo ý thích. Đây là Fly Unit, phần này mình xin lướt nhanh nha. Bạn nào muốn xem kỹ về biên độ thì mình đã gắn thẻ ở phía trên rồi. Fly Unit hiện đang ở dạng tách rời, giờ chỉ cần gắn phần nắp và hai cánh phía trên là hoàn thiện. Ba bát mở rộng này dùng để gắn 3 mũi neo Caleb Lewis lên Fly Unit, trong đó một mũi được gắn ở phía trên. Còn hai mũi còn lại sẽ được gắn ở hai bên hông. Tuy nhiên, để lắp được hai mũi này thì phải tháo cặp cánh ở hai bên ra trước. Khớp của các mũi neo Caleb Lewis khá linh hoạt, có thể xoay gập nhiều vị trí, nên người chơi có thể điều chỉnh góc đặt theo ý muốn để tạo dáng. Giờ mình sẽ nói về phần giáp váy sau ha. Thực ra đây không chỉ là giáp váy mà còn đóng vai trò là giá treo để giữ các mũi neo Caleb Lewis và hai bát thương khi không sử dụng. Gắn hai bát thương và giáp váy sau thì nó hơi khó khăn một chút nha. Phần giáp váy sẽ có hai cách gắn. Cách đầu tiên là gắn các mũi neo Caleb Lewis. Sau khi lắp xong, không biết mọi người thấy sao chứ mình nhìn mãi không ra rồng, chỉ thấy giống nguyên cái đuôi của một chú gà trống cồ. Nhìn ở góc độ này thấy giống lắm luôn á. Mọi người có thấy giống mình không? Nếu có, để lại bình luận ha. Cách gắn 2 sẽ là gắn trực tiếp xuống vào phần hõm của giáp váy sau. Thay vì treo súng ở giáp sau, chúng ta có thể chuyển sang treo ở hai bên giáp chân, mang đến thêm một cách tùy biến và tạo dáng mới. Trước tiên, hãy lắp mối nối mà hãng đã chuẩn bị sẵn. Lắp cũng khá đơn giản. Trước tiên mọi người tháo bắt màu đen ở hông chân. Lưu ý nha, bắt này khá nhỏ và rất dễ thất lạc, nên sau khi tháo, hãy cất lại vào hộp mít đựng nhân vật cho an toàn. Đây là lưỡi hiệu ứng ngắn. Nó có thể dùng như một vũ khí cầm tay, cho thêm kiểu dáng vũ khí cận chiến. Để sử dụng thì ta sẽ lấy tay cầm được kéo ẩn bên trong. Khi kết hợp với ba lưỡi hiệu ứng ngắn với cây thương, chúng ta sẽ có thêm một dạng vũ khí mới. Nhìn tổng thể thì khá giống một mũi khoan khổng lồ. Ngoài việc cất cây thương ở giáp váy sau, chúng ta có thể cất dưới giá đỡ của bao kiếm. Neo Caleb Lewis gần như tương đồng với Caleb Lewis, từ cấu tạo gồm phần thân súng cùng hai lưỡi hiệu ứng dài và ngắn cho đến cách chơi. Người chơi có thể ghép lại thành một thanh kiếm dài hoặc chập đôi để tạo thành song kiếm. Phần này mình xin phép đi nhanh nha. Mình có gắn thẻ ở phía trên bề bộ Caleb Lewis. Bạn nào muốn xem chi tiết thì có thể bấm lại và xem.
Đến đây thì video cũng khá dài rồi. Mình sẽ tổng kết nhanh những ưu điểm và nhược điểm của mẫu này. Trước khi vào phần ưu điểm, mình xin trả lời câu hỏi ở trên. Theo mình thì Arcade Red Dynamic thiếu mất bộ backpack tiêu chuẩn của Arcade Red Frame. Có lẽ Bandai đã lược bỏ chi tiết này để thay thế bằng Fly Unit. Mình nghĩ là vậy. Về ưu điểm thì điểm nổi bật nhất chắc chắn là sự kết hợp giữa ba thanh neo Caleb Pivot, đầu rồng Red Head và Fly Unit tạo nên ngoại hình rồng đỏ cực kỳ hầm hố và ấn tượng. Tiếp nữa, bộ neo Caleb Pivot được thiết kế lại và là trang bị độc quyền dành riêng cho Metabuild Arcade Red Dragonic. Hệ thống vũ khí cực kỳ đa dạng. Neo Caleb Pivot có thể biến đổi thành súng, kiếm ngắn, kiếm dài, thương, thậm chí ghép thành song kiếm hai đầu. Chưa kể, còn có đầy đủ bộ vũ khí tiêu chuẩn của Arcade Red Frame cùng cặp katana chứa danh. Phần giáp đầu gối có cơ chế trượt theo chuyển động của khớp gối, mang cảm giác chuyển động chân thật hơn. Còn về nhược điểm, nếu bạn thích vẻ gọn gàng, tối giản, đặc trưng của Arcade Red Frame nguyên bản thì Arcade Red Dynamic có thể sẽ không hợp gu. Theo mình, mẫu này gắn quá nhiều trang bị lên người nên làm mất đi form dáng thanh thoát vốn có của Arcade. Bộ neo Caleb Pivot cùng Fly Unit khá cồng kềnh, khiến việc tạo dáng trên mặt phẳng trở nên khá vất vả. Để đứng vững trên hai chân thuần túy thì phải canh chỉnh rất kỹ. Cây thương cũng là điểm mình chưa thích. Phần đầu thương khá to, trong khi thân lại nhỏ, nhìn tổng thể hơi mất cân đối. Và điểm cuối, mình tiếc nhất là lớp sơn trắng bị ố theo thời gian. Mình mua về chỉ chân đúng một tư thế đến giờ mà các mảng trắng vẫn bị ngã màu. Thậm chí, những bàn tay thay thế nằm yên trong khay nhựa cũng bị luôn. Buồn thực sự luôn. Tóm lại, mẫu này dành cho những ai yêu thích phong cách hầm hố, nhiều trang bị và có độ hiện diện cực cao trong tủ trưng bày. Tất nhiên, đi kèm với đó là mức giá trên thị trường hiện nay cũng đã cao hơn khá nhiều so với giá pre-order ban đầu. Cảm ơn mọi người đã xem đến đây. Bye bye và hẹn gặp lại.